Vài giờ trước, sau khi nghe theo đề nghị của Sơ Nguyệt, Phương Vũ Nghiêm điều tra lại vụ tấn công bà lão cao tốc đầu tiên. Từ bạn bè ăn nhậu của nạn nhân, biết được manh mối quan trọng. Vào đêm xảy ra án mạng, nạn nhân từng trêu ghẹo một cô gái có biểu hiện kỳ lạ. Ngọc Đội từng cảnh cáo đám người đó, chứng tỏ Ngọc Đội biết chuyện này. Nhưng Ngọc Đội lại không điều tra tiếp theo manh mối này, mà chọn cách che giấu. Phương Vũ Nghiêm hiểu rất rõ, với người thờ ơ mọi thứ như Ngọc Tuyền, thì không thể nào không triệu tập cô gái đó. Trừ khi... Oai, Nghiêm, sao vậy? Ai, vụ bà lão cao tốc xảy ra 1 tháng trước. Lúc đó anh có mặt tại hiện trường, hơn nữa còn tiếp xúc với nạn nhân đúng không? Ngay lập tức sắc mặt Ai biến đổi. Hai mắt dần trở nên đen kịt, da thịt nhanh chóng lão hóa. Mái tóc cũng bạc trắng hơn trước, xin lỗi. Xin lỗi. Thứ nhất là có thể tăng độ khó truy đuổi. Thứ hai là có thể lợi dụng đám đông che giấu, nhân cơ hội ẩn mình đi. Thật sự không nên chút nào, Điền Thụy Dương cứ thế xuất hiện sống sờ sờ trước mặt Ngọc Thần. Rớt hắn dễ như rớt một con gà. Vì sao Ngọc Thần lại tha cho hắn một mạng, còn bảo toàn tính mạng cho hắn? Trạng thái vừa rồi của Ngọc Thần chắc chắn đã đạt cấp 2, thậm chí là cấp 3. May mà vào lúc then chốt anh ta nhận được cuộc gọi. Nếu không thì... Cố Thanh đã khai ra toàn bộ. Theo lý mà nói đã không còn ai gánh tội cho ai nữa. Sơ Nguyệt, tôi tìm thấy thứ quỷ dị rồi. Nhìn thấy tin nhắn này, đầu óc Sơ Nguyệt chấn động mạnh. Não bộ vận chuyển với tốc độ cao. Chỉ trong khoảnh khắc cô đã hiểu vì sao Ngọc Thần tha cho Điền Thụy Dương. Thì ra là vậy. Cuối cùng cũng sâu chuỗi được toàn bộ đầu đuôi. Còn tọa độ cuối cùng của Điền Thụy Dương cũng biến mất ở công viên Lam Hồ. Mọi chuyện thật sự quá trùng hợp. Tất cả đều đang phát triển theo hướng xấu. Chỉ có thể cố gắng hết sức biến sự việc này thành kết cục có lợi cho mình. Oai, trước tiên hãy bình tĩnh lại. Cậu hãy trốn cho kỹ. Tôi đang trên đường tới. Đợi tôi, cậu sẽ không sao đâu. Ngay sau đó Ai ngẩng đầu nhìn lên, phát hiện hai bóng dáng quen thuộc. Chết tiệt, chúng ta đâu có đánh động gì. Sao Điền Thụy Dương lại đột nhiên rời khỏi tòa nhà đó, rồi chạy đến khu chợ nông sản này? Bị tà nhập rồi sao? Trong tòa nhà có người chết rồi. Thành viên Cố Thanh Cung là Lạc Trần, Lăng Vận và một quỷ dị không rõ danh tính đều bị giết tại chỗ trong tòa nhà bỏ hoang, nhưng không tìm thấy bóng dáng hung thủ. Năng lực thiên phú của hai người này, một người là Thiết Ách, một người là Cát Bố, rốt cuộc là giác tỉnh giả nào có thể giết được họ? Dương Khả Lam rơi vào trầm tư, bỗng ngẩng đầu nhìn lên, trong đám đông lóe lên một bóng dáng quen thuộc. Ngọc Thần quả nhiên không lừa tôi. Hành động của đám điều tra viên này quá nhanh. Nửa đường còn bị quỷ dị kia để mắt tới, suýt nữa khiến tôi không kịp vào khu chợ. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Xin vui lòng gọi lại sau. Sao lại không nghe máy chứ? Sao vẫn chưa bắt máy? Thôi vậy, đợi Ngọc Thần trước đã. Kia chẳng phải Oi sao? Chẳng lẽ cô ta chết rồi? Không, cô ta chắc chắn chết rồi. Hơn nữa còn đang gọi cho Ngọc Thần sao? Không được, tuyệt đối không thể để cô ta hội hợp với Ngọc Thần. Chị Lâm. Điền Thụy Dương. Tản ra. Cuối cùng cũng bắt được rồi, tôi cũng bắt được. Anh không cần chống cự nữa. Xung quanh đều là người của cục 749 chúng tôi. Nếu anh thả người phụ nữ vô tội này ra, có lẽ chúng ta còn có cơ hội nói chuyện. Anh. Ý các người nói người phụ nữ trước mặt tôi rất vô tội sao? Bà con cô bác, tôi là người khu Tây, Điền Thụy Dương. Thân phận của tôi là một giác tỉnh giả. Người trước mặt tôi tên là Oai. Cô ta là cháu gái của Ngọc Thần, người phụ trách quỷ dị khu Tây. Mà những vụ tấn công quỷ dị gần đây đều do một mình cô ta gây ra. Cô ta không phải con người, mà là một con quỷ dị chính hiệu. Một con quỷ dị được Ngọc Thần bao che.
Con bé này đúng là cháu gái của Ngọc Thần thật à? Chẳng trách đã 1 tháng rồi. Con quỷ dị đó, đến giờ vẫn chưa có động tĩnh gì. Hóa ra bị tên ngu ngốc khốn kiếp kia bao che. Chị gái của Ngọc Thần bị quỷ dị ăn thịt. Anh ta hận quỷ dị thấu xương. Không đến mức che chở cho con súc sinh đó chứ. Phu nhân Thiên Thần vốn rất tốt, không cần phải lừa người đâu. Ông ta nói sao thì là vậy. Cháu gái của Ngọc Thần lại là quỷ dị sao? Dương Khả Lâm hiểu ra cái chất của Mộc Đầu. Cũng như việc Điền Thụy Dương rời khỏi tòa nhà sớm, tất cả đều do Ngọc Thần đứng sau thao túng. Điền Thụy Dương, anh đang nói bậy gì vậy? Ngọc Thần, đừng lại gần. Rốt cuộc người là ai? Ha ha ha. Tôi tên là Sông Nguyệt. Ban ngày là một điều tra viên ưu tú thường xuyên dự tiệc rượu. Nhưng đến ban đêm, tôi là kẻ bước đi phía sau ánh đèn nhiên và sự ồn ào. Do dự giữa pháp luật và tội ác. Vương Tĩnh Ngọc, tôi hiểu tâm trạng của anh. Nhưng bây giờ phải bình tĩnh lại. Cấp trên đã tức giận rồi. Đã nghi ngờ thân phận của ai. Nếu bây giờ anh giết Điền Thụy Dương, Cục 749 sẽ bị tổn hại nghiêm trọng. Nhiệm vụ thất bại chỉ là chuyện nhỏ. Cục trưởng Chu thậm chí cấp trên truy cứu. Anh tuyệt đối không thoát tội, ngay cả Dương Khả Lâm cũng không cứu được. Cô không thể hiểu được cảm giác của tôi. Cô không hiểu người thân duy nhất bị vu oan. Bị vu oan là quỷ dị. Cậu còn chưa làm kiểm tra thiên phú. Những gì cậu nói chưa chắc là sự thật. Thân phận của ai cũng còn nghi vấn. Mọi thứ phải chờ kiểm tra thiên phú xong mới có thể kết luận. Bây giờ buông tha nhiệm vụ này đi. Thân phận của ai sẽ do Cục 749 giám định. Ha ha ha. Kiểm tra thiên phú. Hai người các người ngu rồi sao? Dùng cái cớ vụng về như vậy. Muốn tôi buông tay? Nam khu và Tây khu đúng là cùng một ruột. Cái gọi là kiểm tra thiên phú chỉ là dùng vô số sắc quỷ dị kích thích giác quan của người thức tỉnh để khơi lại ký ức lúc thức tỉnh mà thôi. Người thức tỉnh đã thức tỉnh cái gì, thiên phú chỉ có bản thân họ mới rõ. Những gì các người làm được chỉ là xác minh năng lực của hắn. Có giống lời hắn nói hay không mà thôi. Các người chẳng phải muốn biết cháu gái mà đội trưởng coi như bảo vật có phải quỷ dị không sao? Chỉ cần quỷ dị chốt, hắn sẽ buộc phải lộ nguyên hình để tôi chứng thực thân phận hắn. Ngươi, là ngươi. Đó là thiên phú của bọn họ. Là người rớt Lý Hàng, rớt cả biện dân. Điền Thụy Lương giãy giụa dữ dội, nhưng đã không thể phát ra tiếng cười ha ha ha. Sông Nguyệt, anh rớt Điền Thụy Dương rồi, nhiệm vụ thất bại. Không rớt Điền Thụy Dương, chẳng lẽ trơ mắt nhìn hắn rớt người dân vô tội sao? Nhiệm vụ của tôi là bắt sống ưu tiên, nhưng không nói là không thể rớt tên buôn bán thú cấm, làm ác đầy giấy như Điền Thụy Dương. Nhưng oai sao có thể là quỷ dị được? Phải sao, nhưng tôi không nhận được tin tức. Tôi chỉ thấy một kẻ thức tỉnh bị truy nã, đang cầm dao uy hiếp một thiếu nữ đáng thương. Còn việc hắn có phải quỷ dị không, hiện tại chưa thể chứng minh. Nếu oai thật sự không phải quỷ dị, mà bị Điền Thụy Dương rớt chốt, chúng ta gánh nổi mạng người này sao? Bảo vệ người dân Long Quốc luôn là thiết luật số 1 của Cục 749. Chị thấy đúng không, chị Lâm? Ân cứu mạng xuất viện, không lời nào cảm tạ hết. Oai, đi thôi, chúng ta về nhà trước đã. Không được, không thể để hắn về. Với tư cách người phụ trách Tây khu, Nguyệt Thần chắc chắn sẽ bao che thân phận quỷ dị. Không thể để hắn về. Tên đó luôn miệng nói bảo vệ chúng ta, nên mới ra tay trước. Nhưng mục đích của hắn là diệt khẩu. Nhìn bữa ăn nhà hắn là biết.
Đừng nói nữa. Cậu ơi, thôi đi. Họ nói đúng đấy. Cháu cũng hiểu rõ. Sau này cháu sẽ phải chịu kiểm tra thế nào. Nên thôi vậy. Cậu ơi, cháu cũng không muốn trở thành quỷ dị. Vừa dứt lời, da của Ai Ai bắt đầu bóng chóc nhanh chóng. Tóc cũng nhanh chóng chuyển sang trắng như tuyết. Sinh lực của cậu ta như bị cướp đi nhanh chóng. Đó chính là tác dụng phụ. Quả thiên phú tiêu hào cao tốc, hắn thật sự là quỷ dị, đáng sợ quá. Sẽ làm hại cậu ấy. Đây thật sự là quỷ dị sao? Trong các người có ai thức tỉnh không? Cậu ta đúng là quỷ dị rồi. Câu, chị cũng ghét bỏ em rồi đúng không? Bộ dạng này của em thật sự quá xấu xí rồi. Anh Ngọc. Sao có thể? Nhà chúng ta đẹp nhất mà. Em quả nhiên rất giống anh ấy. Rất giống, sau đó Oi luôn duy trì trạng thái thiên phú tiêu hào cao tốc. Sinh lực nhanh chóng trôi đi. Vĩnh viễn khép lại đôi mắt. Hiện đã xác nhận. Người phụ trách Tây Khu, Ngự Thần, đánh mất lý tưởng và niềm tin, phản bội sứ mệnh ban đầu, che giấu quỷ dị thiên địch, nghiêm trọng xáo phạm kỷ luật tổ chức cục 749. Sẽ bị xử lý nghiêm khắc theo quy định. Tôi có phải đã làm sai rồi không? Hiếm thấy thật, tôi nhớ cô cũng giống tôi. Đều không tin tôn giáo mà. Sông Nguyệt, sao chỉ vì chuyện nhỏ vậy mà còn tiện thể theo Tiểu Kiều tới nhà thờ? Cậu ấy muốn cầu nguyện một chút. Còn cô vẫn chưa trả lời tôi. Một người không tin tôn giáo đến nhà thờ nhân thần làm gì? Tôi còn thấy mình đã làm sai. Bi kịch của Ngự Thần là do tôi gây ra. Tôi không nên vạch trần Oai lúc đó. Nếu tôi sớm hơn hoặc muộn hơn một chút, mọi chuyện đã không đến mức này. Theo cách nói của nhân thần giáo, là nhân của tôi tạo ra của họ. Em gái, nghi thoáng lên đi. Bi kịch của Ngự Thần không phải do cô gây ra. Cô với nhân thần giáo còn hiểu biết rất ít. Đừng bàn bừa về nhân quả. Nói đến báo ứng nhân quả, chẳng phải chỉ ảnh hưởng đến bản thân sao? Giống như tôi làm việc xấu, sau này cũng sẽ chịu báo ứng xấu. Kiếp sau đầu thai thành súc sinh chẳng hạn. Cô nói đúng. Tôi lấy thêm ví dụ. 10 năm trước từng có vụ lừa va chạm. Chàng trai tốt bụng đỡ người già bị ngã lại bị vu oan. Cuối cùng thua kiện. Đỡ người già là việc tốt, nhưng kết quả lại không tốt. Chẳng phải là gieo nhân lành gặt của xấu sao? Chàng trai là nhân lành, nhưng thẩm phán lại tạo ra của ác bóp méo sự thật, khiến toàn bộ người già Long Quốc phải nếm quả đắng do ông ta gieo. Điều này không liên quan đến luân hồi. Vị thẩm phán cũng đó không phải kiếp trước của những người già đã chết, nhưng nhân ác của ông ta vẫn khiến họ gặp nạn. Đó chính là báo ứng. Giống hiệu ứng cành bướm hơn. Khi chị em anh Ngọc bị cha mẹ ngu muội bỏ rơi, kết cục bi thảm đã được định sẵn. Vạch trần thân phận quỷ dị là sứ mệnh của chúng ta. Chúng ta gieo nhân lành, người khác gặt của lành. Hai người có muốn theo tôi tin giáo không? Cũng khá thú vị đấy. Nhưng thôi để hai người nói chuyện đi. Chị gái là con người, chắc dưới tay quỷ dị. Cháu gái là quỷ dị, chắc dưới tay con người. Cuộc đời Ngự Thần đúng là quá đáng thương. Anh thấy đúng không, Sơ Nguyệt? À đúng rồi, có lẽ cô còn chưa quen tôi. Tôi tên là Hà Nghị, điều tra viên đặc cấp. Hà Nghị. Ngươi không phải người. Rốt cuộc ngươi là ai? Ha ha ha. Ha, tôi tên là Sơ Nguyệt. Ban ngày là điều tra viên ưu tú cấp 749. Nhưng đến ban đêm, tôi là kẻ bước đi phía sau ánh đèn nhiên và sự ồn ào. Do dự giữa pháp luật và tội ác. Sao có thể không biết điều tra viên Hà Nghị
Đã nghe danh từ lâu rồi. Mê mơ. Tuy rất không nỡ xa cậu ấy, nhưng với tư cách người phụ trách Tây Khu, Lục Trần không nên che giấu thân phận của ai ai. Thật sự là ngàn sai vạn sai. 3 ngày trước, Thất Cửu Cục mở cuộc họp khẩn cấp, bàn về phương án xử tử anh Ngọc. Hành xáo của anh ta đã gây ảnh hưởng xấu không thể đảo ngược cho Nam Thành. Một khi lan rộng, sẽ gây khủng hoảng niềm tin toàn quốc với Thất Cửu Cục. Sau khi cân nhắc lợi hại, cấp trên cuối cùng quyết định anh Ngọc phải chết. Chu Tiểu Văn cố gắng cứu vãn, dựa vào thiên phủ tam giai thiên đoạn để lập công trục tội. Nhưng cấp trên thái độ cứng rắn, cuối cùng Chu Tiểu Văn chỉ giành được một điều: chôn chung hải cốt Rai với anh ta, không dùng huyết nhục Rai cho người khác, tiến hành thức tỉnh trị liệu. Tiếc thay, thiên phú chỉ đoạn của anh Ngọc là cấp 3. Sông Nguyệt, tôi đã xem lại video lúc xảy ra án. Cậu thể hiện vô cùng xuất sắc. Trong tình huống chưa xác định thân phận Rai, cậu đã lựa chọn rớt Điền Thủy Dương làm gương cho mọi người, hoàn hảo thể hiện nguyên tắc số 1 của cục 749. Bảo vệ dân chúng là trên hết. Nếu không phải nhờ cậu, tôi đoán Nam Thành đã loạn mấy ngày rồi, còn liên lụy đến tổng bộ. Tóm lại, tôi rất coi trọng cậu. Đi đây. Vũ Thần. Hà Nghị vừa rời đi chưa lâu, Tiêu Hàm mặc vẻ mặt nặng nề bước tới. Tiêu Tiêu, cậu gặp rồi à? Anh ta nói gì? Sao sắc mặt tệ vậy? Vậy tôi nói cho cậu biết nhé. Hà Nghị đến Nam Thành chúng ta, thật ra không chỉ để tưởng niệm và viếng thăm, mà là mang theo nhiệm vụ. Cậu còn nhớ chứ? 3 tháng trước xảy ra một chuyện lớn. Một tổ chức quỷ dị ở Thẩm Hoài Thành tên Đồng Sinh Hội bị 8 điều tra viên đặc cấp khắp Long Quốc hợp sức tiêu diệt, hoàn toàn bị quét sạch. Ô, cũng có chút ấn tượng. Ha ha, tôi chẳng nhớ nổi. Hà Nghị và cô bé áo đen đứng cạnh anh ta lúc nãy, Mao Ngọc Vũ, họ chính là 2 trong số các điều tra viên đặc cấp đó. Suốt 3 tháng qua, họ ở lại Thẩm Hoài Thành, thanh trừng tàn dư của Đồng Sinh Hội, nhưng vẫn chưa bắt được hội chủ, và một số cán bộ cũng trốn thoát. Vì vậy Hà Nghị nghi ngờ, trong Nam Thành chúng ta có quỷ dị của Đồng Sinh Hội ẩn náu sao? Hóa ra là vì chuyện này à? Tiêu Hàm mặc im lặng hồi lâu, ánh mắt thất thần của anh ấy còn xen lẫn một tia sát ý thuần túy. À đúng, anh ta đến vì chuyện đó, nhưng nhiệm vụ lần này không cần hai ta hỗ trợ, vì chúng ta còn nhiệm vụ khác. Đó là hỗ trợ người phụ trách khu Đông, Đường Minh Kiệt. Hỗ trợ Đường Minh Kiệt? Sao tôi không biết? Hơn nữa chúng ta chỉ là thực tập sinh. Đường Minh Kiệt là người phụ trách khu Đông mà. Sao không tìm chị Linh, lại đích danh gọi chúng ta đi hỗ trợ? Đùa à? Không có nhiệm vụ thì cho tôi nghỉ phép đi. Thật ra không phải Đường Minh Kiệt gọi chúng ta, mà là Cục trưởng Chu. Vậy thì thôi. Mục đích Cục trưởng Chu giao cho ta là gì? Nhiệm vụ rất đơn giản, cũng xem như Chu Cục đề bạt chúng ta. Chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ là có thể thăng thẳng lên điều tra viên chính thức. Thăng thẳng như vậy thật có chuyện tốt thế sao? Điều tra viên chính thức có quyền quyết định của thức tỉnh giả. Khi gặp tình huống khẩn cấp, có thể tự chủ hành động. Điều tra viên thức tỉnh bình thường, thời gian thực tập khoảng 1 năm. Cậu thì hay rồi, lập 2 đại công, mới hơn 1 tháng đã được thăng cấp. Vậy rốt cuộc ta hỗ trợ khu Đông làm nhiệm vụ gì? Xuất viện, cậu đến Nam Thành cũng hơn 1-2 năm rồi nhỉ? Giữa khu Đông và khu Nam có một con phố bẩn tiếng xấu vang xa. Cậu biết chứ? Không lẽ đội trưởng Đường muốn chúng ta, những kẻ thức tỉnh, xử lý tranh chấp bang phái khu Đông sao? Hay là trong con phố đó xuất hiện đại quỷ dị nào rồi? Hai bang phái này đều là thế lực lâu đời, nhưng gần đây tốc độ phát triển của tiền bang thật sự có chút bất thường. Thủ lĩnh Đông Tân xã, ông Nhuận Đông, biệt danh Quả Đen, đã truyền đạt cho đội trưởng Đường một tin quan trọng. Tân bang chủ của tiền bang, Tiền Tất Lai, là một quỷ dị. Kỳ lạ như vậy sao? Chuyện này có lợi cho ông Nhuận Đông, hoàn toàn có thể để toàn bộ người dân ở phố Tàng chủ đạo xử lý. Biết đâu còn làm lung lay căn cơ của tiền bang ở đó. Theo lẽ thường, ông Nhuận Đông của Đông Tân xã sẽ không báo lên chính quyền.
Bởi vì Tiền Tất Lai là quỷ dị du hồn bát giai. Kéo dài nữa thì rắc rối lớn. Nên ông Nhuận Đông mới liên hệ Đường Minh Kiệt. Xin 749 cục khu đông chi viện cho nhiệm vụ này. Chúng ta không cần điều tra, chỉ cần phối hợp với 2 điều tra viên chính thức khu đông. Đội trưởng Đường, mấy hôm trước tôi đã làm theo chỉ thị của ngài. Trong người của Đông Hưng xã chúng tôi gây chút tranh chấp địa bàn với Tiền Bang, khiến phố tàng náo loạn khá lớn. Cũng chính vì vậy, giờ tôi đã hẹn với Tiền Tất Lai địa điểm gặp mặt. Đến lúc đó nhờ 749 cục ra tay xử lý. Tiểu Đông, nhiệm vụ của cậu làm rất tốt. Chỉ là động tĩnh hơi quá lớn. Hai bên giao chiến chất không ít người. Lần sau làm nhỏ lại một chút. Ngươi không phải người. Rốt cuộc ngươi là ai? Hừ ha ha ha. Ta tên là RI. Ban ngày là một họa sĩ rất xuất sắc. Nhưng đến ban đêm, ta là kẻ lang thang sau ánh đèn và ồn ào. Lưỡng lự giữa pháp luật và tội ác. Này, đồ của anh rơi kìa. Cậu đã hẹn với Tiền Tất Lai chưa? Địa điểm và thời gian là Tử Lâu Long Môn. 3 ngày sau lúc 7:30 tối, hắn đã tức giận chuyện tranh chấp bang phái Tử Lâu, nên lập tức đồng ý. Tiền Tất Lai chắc chắn sẽ đến, sẽ không nghi ngờ. Này không cần lo lắng. Tiểu Đông, tôi rất tò mò. Ngay cả chúng tôi cũng không phát hiện. Cậu làm sao biết thân phận Tiền Tất Lai? Là quỷ dị. Nội gián, chúng ta có nội gián trong Tiền Bang. Nội gián sao? Tôi không nghĩ vậy. Tôi nghĩ là những giác tỉnh giả dưới trướng cậu phát hiện ra thân phận quỷ dị của hắn. Nói thật, 749 cục đã biết chuyện này từ lâu. Nói đi, hắn thức tỉnh thiên phú gì? Nghe lén hay giám sát? Hay giống với anh trai của Điền Thụy Dương? Thuộc loại giám sát. Nếu giống với anh trai Điền Thụy Dương thì trước khi làm bang chủ, hắn đã bị phát hiện rồi. Nói thật nhé, Tiểu Đông, cậu là người hiếm hoi tỉnh táo ở phố. Cậu cũng hiểu rõ, mấy bang phái đó sớm muộn cũng bị đào thải dưới làn sóng thời đại. Cậu là người hiếm hoi muốn truyền hình. Cấp trên Nam Thành sẽ đồng ý với cậu. Dù không phải bây giờ, nhưng sau này sẽ cho cậu cơ hội khống chế toàn bộ phố tàng và cơ hội rửa sạch thân phận. Điều kiện là Đông Hưng xã phải hợp tác. Vô cùng cảm kích. Không lâu sau khi ông Nhuận Đông rời đi, một người đàn ông chậm rãi bước vào phòng. Thầy, thật sự cho loại người đó cơ hội rửa sạch sao? Giấu giác tỉnh giả, buôn bán huyết nhục trái phép, thậm chí giết người phóng hỏa. Những việc ông Nhuận Đông từng làm đều trái với nguyên tắc, hoàn toàn không thể lộ ra ánh sáng. Trương Phong à, người không phải thánh hiền, ai không sai. Con nghĩ thầy chưa từng phạm lỗi sao? Thầy mặt gian gian, hồi trẻ chém chớt không ít người. Với con thì cũng bình thường thôi. Thầy yên tâm, con sẽ không nói ra. Con định mắng thầy lâu rồi phải không? Hơn nữa tôi cũng đâu có ngu gì. Việc che giấu giác tỉnh giả và nuôi dưỡng quái thú thực ra cũng không thể coi là xáo phạm nguyên tắc. Những giác tỉnh giả quen thói làm càn đó, nếu sau này có thể tiếp nhận sự quản thúc và kiểm soát của cục 749 thì họ cũng có cơ hội được tẩy trắng. Đội trưởng Ngọc cũng chấp nhận bị quản thúc. Vậy tại sao anh ấy lại bị xử tử? Che giấu quỷ dị, đồng cảm với quỷ dị, đó mới là hành xáo thật sự xáo phạm nguyên tắc. 5 tháng trước, Tà giáo Đồng Sinh hội đột ngột trỗi dậy ở Hoài Thành. Quy mô tuy nhỏ, nhưng thành viên trải khắp các tầng lớp ở Hoài Thành. Chúng tuyên truyền sống cùng quỷ mới là chính đạo. 10 ngày hiến thì có thể thoát thai hoàn cốt. Sau đó gây chú ý cho giáo đồ Nhân Thần giáo, khiến cục 749 vào cuộc điều tra, sau đó xác nhận đây là tà giáo do quỷ dị chủ đạo. Tầng lớp cao của Đồng Sinh hội gần như toàn là quỷ dị. Thân phận quý tộc đến nay vẫn là bí ẩn. Bọn quý tộc dùng huyết nhục có năng lực hoán đổi.
tạo ra trải nghiệm giác tỉnh giả giả tạo, để tẩy não khống chế tín đồ, còn những tín đồ đó lại tự nguyện hiến dâng huyết nhục cho tầng trên. Họ gọi đó là phản bổ. Những tin tức chúng ta nắm về đồng sinh hội hiện tại chỉ có từng đó. Tuy đồng sinh hội 3 tháng trước đã bị tôi cùng 7 đa cấp điều tra viên khác liên thủ tiêu diệt, nhưng hội chủ hiện vẫn mất tích. Một số ít cao tầng khác, cùng mỗi người một nơi, ký ức của họ có thể chứng thực. Trong đó có một cao tầng đã trốn đến Nam Thành. Năng lực rất khó đối phó. Cảnh giới của hội chủ Hà Nghị đã xác nhận chưa? Chưa xác nhận chính xác, nhưng có thể chắc chắn. Hắn biến thành quỷ dị chưa lâu. Cảnh giới sẽ không vượt quá oán linh tam giai. Mức độ nguy hại khoảng cấp C vẫn còn ổn. Con quỷ này chỉ mạnh hơn về thiên phú một chút. Cùng lắm cũng ngang oán linh thôi. Chắc hắn cũng muốn che giấu thân phận, không dám ăn uống quá mức. Sao còn thấy Nam Thành ngày càng loạn vậy? Lão Đường không khỏe sao? Có phải công việc bẩn thỉu khiến anh quá mệt không? Không khỏe thì không cần cố gắng đâu. Không sao, cục trưởng Chu, chỉ là chút mệt thôi. Chúng ta nói tiếp về đồng sinh hội đi. Hà Nghị, ông có chắc hội chủ đã đến Nam Thành chưa? Hội chủ thì chưa thể chắc chắn, nhưng có một cao tầng tôi dám đảm bảo. Hắn đã đến Nam Thành từ lâu rồi. Hơn nữa khi ở trạng thái nhân loại, hắn có một đặc điểm vô cùng rõ ràng. Thông qua thiên phú khuy mộng, tôi đã nhìn thấy một kẻ mặc áo choàng đen chỉ lộ đôi mắt, không phân biệt được giới tính, nhưng tôi thấy rất rõ con mắt trái của hắn. Khác hẳn người thường, giống như có biến bệnh rõ rệt. Khả năng hồi phục của quỷ dị vốn rất mạnh. Mắt trái bị thương như vậy sẽ ảnh hưởng đến việc săn mồi. Nếu không cố tình ngụy trang thì hắn có thể hồi phục trong nháy mắt. Có khi nào không phải bệnh biến, mà là đặc trưng khi dùng thiên phú không? Điều tra viên Dương nói đúng, cho nên tôi đề nghị các điều tra viên phải đặc biệt chú ý những quỷ dị có đặc điểm lạ ở mắt trái, hoặc cả con người. Thiên phú của hội chủ này lại có khả năng tẩy não người khác sao? Đúng là thiên phú tốt, quả thật là một thiên phú tốt. Nhưng hội chủ là quỷ dị cấp oán linh tinh. Hiện tại tôi chỉ ở cấp giai đoạn du hồn, cứng đối cứng với hắn là tuyệt đối không thể. May là thời gian còn nhiều, kế hoạch có thể bàn bạc lâu dài. Đội trưởng Đường, hai vị đỡ lâu rồi. Để tôi giới thiệu cho hai vị. Đây là điều tra viên Mạc Trường Phong, còn đây là điều tra viên Lan Ninh Hạ. Mục tiêu nhiệm vụ chắc đã nắm rõ rồi chứ? Mục đích chuyến đi này của chúng ta chính là tiêu diệt thành công quỷ dị Tiền Bích Lai. Tất nhiên nếu có thể khống chế được thì càng tốt. 3 ngày sau, lúc 7 giờ rưỡi tối, Tiền Bích Lai sẽ đến Long Môn Tử Lâu đúng hẹn. Đến lúc đó, Đông Hưng xã sẽ lấy cớ của nhà họ Đàm sơ tán toàn bộ cư dân xung quanh, còn chúng ta sẽ cử đội điều tra tinh nhuệ phong tỏa toàn bộ lối ra vào quanh Long Môn Tử Lâu. Khi đó có thể toàn lực ra tay, không cần lo sẽ có dân thường xuất hiện. Vậy tôi làm chủ công nhé. Như vậy sẽ dễ xử lý hơn nhiều. Nếu phối hợp thêm hương mê hồn của chị Lan, thì Tiền Bích Lai chắc chắn không thoát khỏi tay chúng ta. Không chế hắn cũng không phải chuyện không thể. Theo tình báo của tôi, thiên phú mê hồn hương của Lan Ninh Hạ có thể khiến cơ thể tỏa ra mùi hương mê người. Nếu hít quá nhiều, thậm chí sẽ khiến quỷ dị dần mất khả năng hành động. Là một thiên phú khống chế cực kỳ tốt. Thiên phú điều khiển vật của Mạc Trường Phong được xem là năng lực đỉnh cao trong hệ điều khiển. Không chỉ điều khiển vật chất tùy ý, mà còn có thể điều khiển sinh vật trong thời gian ngắn, nhưng năng lực này có giới hạn rõ ràng. Độ khó điều khiển sẽ tăng theo trọng lượng và số lượng theo cấp số nhân. Xem ra Mạc Trường Phong có thể điều khiển rất nhiều thứ rồi. Ngươi không phải người. Rốt cuộc ngươi là ai? Ha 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 ha. Tôi tên là Sâu Nguyệt. Ban ngày là một điều tra viên ưu tú của cục 749. Nhưng đến ban đêm, tôi là kẻ bước đi sau ánh đèn neon và sự náo nhiệt. Do dự giữa pháp luật và tội ác. Tiêu Hàm Mặc, nhiệm vụ của cậu là cầm chân. Cậu phải kéo dài thời gian chiến đấu đến mức tối đa, để Lan Ninh Hạ khiến mê hồn hương thấm hoàn toàn vào cơ thể Tiền Bích Lai. Như vậy mới có thể suy yếu thực lực của hắn. Với thiên phú tự hồi phục của cậu, cậu là lựa chọn tốt nhất cho trận tiêu hao này.
Còn cậu, Sở Mục, chỉ cần lèn vào sòng bạc ngầm của tiền bang, khống chế toàn bộ phần tử phi pháp và điều tra triệt để quỷ dị và giác tỉnh giả ẩn nấp. Nếu có dân thường tấn công cậu có thể phản kích, nhưng phải chú ý lực tay, đừng rớt chất họ, kẻo làm bẩn tay mình, còn có thể bị xử phạt nữa. Chúng tôi sẽ cử một đội đi theo cậu, đội trưởng Đường. Tôi hiểu, không được rớt dân thường, nhưng quỷ dị và giác tỉnh giả thì ngoại lệ đúng không? Hi hi. Vậy quyết định như thế. 3 ngày sau bắt đầu nhiệm vụ. Lão Ngũ, nhớ đừng đến trễ. Đây là do Ngô Nhuận Đông chủ động mời. Để xin lỗi chúng ta đấy. Tuy chúng ta có thể ngông cuồng một chút, nhưng vẫn phải đúng giờ. Tiền tiên sinh, chỗ này ngày càng vắng người. Đây là địa bàn của Đông Hưng xã mà. Lão Ngô đó không định giả vờ hòa đàm để âm mưu hại chúng ta chứ. Hại tôi sao? Hắn lấy gì hại tôi? Mấy tên giác tỉnh giả phế vật dưới trường hắn à? Loại đó tôi một mình đánh 3 đứa. Có gì mà sợ? Ngài là giác tỉnh giả mạnh nhất tôi từng thấy. Chính là ngài, Tiền tiên sinh. Ngài dựa vào 2 nắm đấm thật sự mà leo lên được vị trí ngày hôm nay. Tiền bang chúng ta cũng ngày càng lớn mạnh dưới sự dẫn dắt của ngài. Lão Ngô, để anh đợi lâu rồi. Quả đen. Tiền tiên sinh, Đông Hưng xã đúng là đang gài bẫy chúng ta. Ha ha, mẹ kiếp Ngô Nhuận Đông. Mày cũng gan thật đấy. Tao còn tưởng mày là một tên hèn nhát chính hiệu. Không ngờ mày thật sự dám động vào tao. Tao sẽ để mày trả giá thích đáng. Tối nay mày không rời khỏi đây được đâu. Tiền Bích Lai, anh nhận nhầm người rồi. Tôi không phải Ngô Nhuận Đông, tôi tên là Đường Minh Kiệt, người phụ trách cục 749 khu Đông. Người phụ trách khu Đông. Giờ này đến địa bàn Trương Nhai làm gì? Ngô Nhuận Đông lại mua chuộc được Đường Minh Kiệt. Hắn muốn mượn tay Đường Minh Kiệt và thuộc hạ để triệt để tiêu diệt tiền bang ở Trương Nhai. Sắc mặt Tiền Bích Lai tái nhợt trong nháy mắt. Hắn lập tức hiểu ra thân phận quỷ dị của hắn đã bị bại lộ rồi. Nếu không thì 4 phía 8 hướng đã bị phong tỏa kín mít thế này. Cục 749 đã chính thức can thiệp vào vụ việc. Toàn bộ người không liên quan lập tức rời khỏi khu vực mục tiêu. Mục tiêu quỷ dị, Tiền Tất Lai. Ây da, xin lỗi nhà anh em. Tôi to con quá không né kịp, anh không sao chứ? Xem ra lên đời nhanh ghê ha, lần đầu tới chơi à? Cậu là sinh viên Đại học Nam Thành đúng không? Ồ, mắt anh dữ thật đó ha. Sông bạc bọn tôi ấy mà, tuy hơi xa Đại học Nam xưa một chút, nhưng phục vụ thì khỏi chê. Rất nhiều sinh viên hay tới đây chơi lắm. Biết đâu tôi còn quen bạn học của cậu nữa. Tôi cũng quen một người, chắc hẳn cũng từng tới đây. Tên là Lý Hằng. Anh có biết không? Lý Hằng à? Ha ha, tất nhiên là tôi biết rồi. Thằng đó lúc đầu thiếu tôi 10 vạn, giờ mới trả có 2 vạn rồi biến mất. Tin đâu cũng không thấy. Nguy hiểm, cực kỳ nguy hiểm. Đã phát hiện mục tiêu nhân loại. Hắn đang mang sát ý mãnh liệt với bạn. Cũng không thân lắm, nhưng tôi biết bây giờ hắn đang ở đâu. Lý Hằng chốt rồi. Thi thể của hắn hiện đang được đặt trong nhà xác của cục 749. Nếu anh muốn đòi nợ, tôi có thể dẫn anh đi gặp hắn. Ha ha, mày đang đùa với tao à? Tôi không hề đùa. Cục 749 đang thi hành công vụ. Toàn bộ người không liên quan lập tức rút lui. Nhưng ai chưa rời đi trong 5 giây sẽ bị coi là tổ chức phạm pháp. Đồng phạm của tiền bang xử lý chung như nhau. Chưa hết 5 giây, hiện trường đã yên tĩnh hơn nhiều, nhưng vẫn còn hơn chục con bạc hung hãn. Ở lại Vân Đỉnh, hóa ra toàn là tay chân của tiền bang, không có lấy một giác tỉnh giả. Đúng là hơi khó xử thật. Tôi nói này trưởng quan, ngài có nhầm lẫn gì không? Sông bạc nhỏ ở Trương Nhai này không có quỷ dị gì đâu. Khoan đã, các anh cục 749 xuất hiện ở đây, có nghĩa là Tiền Tất Lai đang đàm phán với Đông Hưng xã. Đầu óc sai nhanh đấy. Vậy tôi nói thẳng luôn nhé. Đúng là Đông Hưng xã đã báo tin. Anh Tất Lai của các anh giờ chắc đã bị đồng nghiệp tôi khống chế rồi. Dù sao thân phận của hắn không phải là kẻ quyết tâm giả gì cả.
mà là một con đại quỷ dị ẩn nấp. Ở đây chỉ còn các người thôi đúng không? Không, không còn ai nữa. Song của cha con tôi nằm ngay trung tâm địa bàn. Có sắp xếp không ít quyết tâm giả trấn giữ. Chỉ có phía đông, gần ranh giới Đông Hưng xã, hai sòng bạc bên đó mới có giác tỉnh giả trấn thủ. Ngươi đang nói dối.